Bắt đầu bằng việc phân loại rác thải nhựa tại nhà. Đi bộ đến công viên và tham gia thu gom rác thải. Đạp xe đi mua thực phẩm và đựng chúng trong túi giấy tái chế. Sử dụng các sản phẩm thân thiện với môi trường. Tìm hiểu các hành trình xanh bảo vệ môi trường. Chỉ hành động nhỏ mỗi ngày, đổi thay cả môi trường sống. Cùng nhau tạo ra một thế giới xanh sạch và bền vững cho tương lai của tất cả chúng ta.